Palm oil. Dầu cọ là một loại dầu ăn được, chiết xuất từ quả của cây cọ dầu châu Phi và hiện là loại dầu thực vật được tiêu thụ nhiều nhất trên thế giới. Gần như chắc chắn nó có trong xà phòng chúng ta dùng để rửa vào mỗi bữa sáng, bánh sandwich chúng ta ăn vào bữa trưa và bánh quy chúng ta ăn nhẹ trong ngày. Tại sao dầu cọ lại hấp dẫn các nhà sản xuất như vậy? Chủ yếu là vì các đặc tính độc đáo của nó, chẳng hạn như dẫn đông cứng ở nhiệt độ phòng. A palm oil is an edible oil derived from the fruit of the African oil palm tree and is currently the most consumed vegetable oil in the world. It's almost certainly in the soap we wash with in the morning, the sandwich we have for lunch, and the biscuits we snack on during the day. Why is palm oil so attractive for manufacturers? Primarily because its unique properties, such as remaining solid at room temperature, khiến nó trở thành một phần lý tưởng để bảo quản lâu dài, cho phép nhiều loại thực phẩm đóng gói trên kệ siêu thị có ngày sử dụng tốt nhất nhiều tháng, thậm chí nhiều năm trong tương lai. B. Nhiều nông dân đã nắm bắt cơ hội để tối đa hóa việc trồng cây cọ dầu từ năm 1990 đến năm 2012. Diện tích đất toàn cầu dành cho việc trồng cây cọ dầu đã tăng từ 6 lên 17 triệu hecta, hiện chiếm khoảng 10% tổng diện tích đất canh tác trên toàn thế giới. make it an ideal ingredient for long-term preservation, allowing many packaged foods on supermarket shelves to have best before dates of months, even years, into the future. B. Many farmers have seized the opportunity to maximize the planting of oil palm trees between 1990 and 2012. The global land area devoted to growing oil palm trees grew from 6 to 17 million hectares, now accounting for around 10% of total cropland in the entire world. Từ chỉ 2 triệu tấn dầu cọ được sản xuất hàng năm trên toàn cầu cách đây 50 năm, hiện có khoảng 60 triệu tấn được sản xuất mỗi năm. Con số có khả năng tăng gấp đôi hoặc thậm chí gấp 3 vào giữa thế kỷ. C. Tuy nhiên, có nhiều lý do khiến các nhà bảo tồn coi sự lan rộng nhanh chóng của các đồn điền cọ dầu là mối quan tâm chính. Có vô số tin tức về nạn phá rừng, phá hủy môi trường sống và quần thể các loài đang suy giảm. From a mere 2 million tons of palm oil being produced annually globally 50 years ago, there are now around 60 million tons produced every single year, a figure looking likely to double or even triple by the middle of the century. However, there are multiple reasons why conservationists cite the rapid spread of oil palm plantations as a major concern. There are countless news stories of deforestation, habitat destruction, and dwindling species populations. Tất cả đều là hậu quả trực tiếp của việc khai hoang đất để thiết lập nền độc canh cây cọ dầu quy mô công nghiệp, đặc biệt là ở Malaysia và Indonesia. Các loài có nguy cơ tuyệt chủng nổi tiếng nhất là đười ươi Sumatra, nhưng cũng có tê giác, voi, hổ và nhiều loài động vật khác đã phải chịu đựng sự lan rộng không ngừng của các đồn điền cọ dầu. Dầu cọ chắc chắn là một trong những mối đe dọa lớn nhất đối với đa dạng sinh học toàn cầu, tiến sĩ Fagnon tuyên bố. All as a direct result of land clearing to establish oil palm tree monoculture on an industrial scale, particularly in Malaysia and Indonesia. Endangered species, most famously the Sumatran orangutan, but also rhinos, elephants, tigers, and numerous other fauna have suffered from the unstoppable spread of oil palm plantations. Palm oil is surely one of the greatest threats to global biodiversity, declares Dr. Farnan. Elwood của Đại học Western England Bristol, dầu cọ đang thay thế rừng mưa nhiệt đới, và rừng mưa nhiệt đới là nơi sinh sống của tất cả các loài, đó mới là vấn đề. Điều này đã dẫn đến một số câu hỏi cực đoan trong số những người bảo vệ môi trường, chẳng hạn như liệu người tiêu dùng có nên cố gắng tẩy chay hoàn toàn dầu cọ hay không. Trong khi đó, Bhavani Sankar, giáo sư tại trường nghiên cứu phương Đông và châu Phi của London lập luận rằng thật dễ dàng để nói rằng dầu cọ là kẻ thù và chúng ta nên chống lại nó. Elwood
Steward of the University of the West of England, Bristol. Palm oil is replacing rainforest, and rainforest is where all the species are. That's a problem. This has led to some radical questions among environmentalists, such as whether consumers should try to boycott palm oil entirely. Meanwhile, Bhavani Shankar, professor at London School of Oriental and African Studies, argues it's easy to say that palm oil is the enemy and we should be against it. Nó tạo nên một câu chuyện kịch tính hơn và đầy cảm tính, nhưng xét đến sự phức tạp của lập luận, tôi nghĩ rằng một câu chuyện sắc thái hơn nhiều sẽ gần với sự thật hơn. Đoạn E. Đáp lại với phong trào tẩy chay là một lập luận về vai trò quan trọng của dầu cọ trong việc đưa hàng triệu người ở các nước đang phát triển thoát khỏi đói nghèo. Có nên tẩy chay, thay thế loại bỏ dầu cọ khỏi chuỗi cung ứng toàn cầu hay không, khi mà có rất nhiều người thu nhập thấp ở các nước đang phát triển phụ thuộc vào dầu cọ để kiếm sống? It makes for a more dramatic story, and it's very intuitive. But given the complexity of the argument, I think a much more nuanced story is closer to the truth. One response to the boycott movement has been the argument for the vital role palm oil plays in lifting many millions of people in the developing world out of poverty. Is it desirable to have palm oil boycotted, replaced, eliminated from the global supply chain, given how many low-income people in developing countries depend on it for their livelihoods? Cách tốt nhất để đạt được sự cân bằng thiết thực giữa các tác nhân có tính đối lập này đã trở thành một vấn đề gây tranh cãi nghiêm trọng. Đoạn F. Ngay cả lập luận về nạn phá rừng cũng không đơn giản như vẻ bề ngoài của nó. Các đồn điền dầu cọ sản xuất ít nhất 4 lần và có khả năng lên tới 10 lần lượng dầu trên 1 hectare so với đậu nành, hạt cải dầu, hướng dương hoặc các loại dầu cạnh tranh khác. Năng suất cực cao đó cốt lõi là do nó tạo ra lợi nhuận quá cao, cũng có tiềm năng về lợi ích sinh thái. How best to strike a utilitarian balance between these competing factors has become a serious bone of contention. Even the deforestation argument isn't as straightforward as it seems. Oil palm plantations produce at least 4 and potentially up to 10 times more oil per hectare than soybean, rapeseed, sunflower, or other competing oils. That immensely high yield, which is predominantly what makes it so profitable, is potentially also an ecological benefit. Nếu có thể sản xuất nhiều dầu cọ gấp 10 lần từ một mảnh đất so với bất kỳ loại dầu cạnh tranh nào, thì cần phải khai hoang nhiều đất hơn gấp 10 lần để sản xuất cùng một lượng dầu từ đối thủ cạnh tranh đó. Đối với vấn đề phát thải carbon, vấn đề thực sự phụ thuộc vào loại cây cọ dầu nào đang thay thế, các loại cây trồng khác nhau về mức độ hấp thụ carbon, hay nói cách khác là lượng carbon mà chúng thu được từ khí quyển và lưu trữ trong cây. If 10 times of palm oil can be produced from a patch of land than any competing oil, then 10 times more land would need to be cleared in order to produce the same volume of oil from that competitor. As for the question of carbon emissions, the issue really depends on what oil palm trees are replacing. Crops vary in the degree to which they sequester carbon. In other words, the amount of carbon they capture from the atmosphere and store within the plant. Cây càng hấp thụ nhiều carbon thì càng làm giảm tác động của biến đổi khí hậu. Như Shankar giải thích, sản xuất dầu cọ thực sự hấp thụ nhiều carbon, trong carbon hơn theo một số cách so với các phương án thay thế khác. Tất nhiên, nếu chặt phá rừng nguyên sinh thì thật là kinh khủng. Đó là những gì đang xảy ra ở Indonesia và Malaysia. Việc khai thác đó đã được phép nằm ngoài kiểm soát. Nhưng nếu nó thay thế lúa chẳng hạn, thì nó thực sự có thể hấp thụ nhiều carbon hơn. The more carbon a plant sequesters, the more it reduces the effect of climate change. As Shankar explains, palm oil production actually sequesters more carbon in some ways than other alternatives. Of course, if you're cutting down virgin forest, it's terrible. That's what's happening in Indonesia and Malaysia. It's been allowed to get out of hand. But if it's replacing rice, for example, it might actually sequester more carbon. Ngành công nghiệp này hiện đang được quản lý bởi một nhóm có tên là bàn tròn về dầu cọ bền vững RSPO.
bao gồm những người trồng cọ, nhà bán lẻ, nhà sản xuất sản phẩm và các bên quan tâm khác. Trong hơn một thập kỷ qua, một thỏa thuận đã dần được đạt được về các tiêu chuẩn mà các nhà sản xuất dầu cọ phải đáp ứng để sản phẩm của họ được coi là chính thức bền vững. RSPO nhấn mạnh không được phá rừng nguyên sinh, minh bạch và đánh giá thường xuyên trữ lượng carbon cùng với các tiêu chí khác. The industry is now regulated by a group called the Roundtable on Sustainable Palm Oil RSPO, consisting of palm growers, retailers, product manufacturers, and other interested parties. Over the past decade or so, an agreement has gradually been reached regarding standards that producers of palm oil have to meet in order for their product to be regarded as officially sustainable. The RSPO insists upon no virgin forest clearing, transparency, and regular assessment of carbon stocks, among other criteria. Chỉ khi các yêu cầu này được đáp ứng đầy đủ thì dầu mới được phép bán dưới dạng dầu cọ bền vững, được chứng nhận CSPO. Các số liệu gần đây cho thấy RSPO hiện chứng nhận khoảng 12 triệu tấn dầu cọ hàng năm, tương đương với khoảng 21% tổng sản lượng dầu cọ của thế giới. Thậm chí còn có hy vọng rằng các đồn điền cọ dầu có thể không cần phải là những vùng độc canh cằn cỗi như vậy, hay sa mạc xanh như Epworth mô tả. Only once these requirements are fully satisfied is the oil allowed to be sold as certified sustainable palm oil CSPO. Recent figures show that the RSPO now certifies around 12 million tons of palm oil annually, equivalent to roughly 21% of the world's total palm oil production. There is even hope that oil palm plantations might not need to be such sterile monocultures or green deserts, as Elwood describes them. Nghiên cứu mới tại phòng thí nghiệm của Elwood gợi ý về một loài thực vật có thể tạo nên sự khác biệt. Cây dương sỉ tổ chim Asphellum nidus mọc trên cây theo kiểu biểu sinh, có nghĩa là nó chỉ phụ thuộc vào cây để hỗ trợ chứ không phải để lấy chất dinh dưỡng, và có nguồn gốc từ nhiều vùng nhiệt đới, nơi mà với tư cách là loài chủ chốt, nó đóng vai trò sinh thái quan trọng. Elwood tin rằng việc tái du nhập cây dương sỉ tổ chim vào các đồn điền dầu cọ có khả năng giúp những khu vực này phục hồi đa dạng sinh học, tạo ra nơi trú ngụ cho mọi loài. New research at Elwood's lab hints at one plant which might make all the difference. The bird's nest fern Asplenium nidus grows on trees in an epiphytic fashion, meaning it's dependent on the tree only for support, not for nutrients, and is native to many tropical regions, where as a keystone species it performs a vital ecological role. Elwood believes that reintroducing the bird's nest fern into oil palm plantations could potentially allow these areas to recover their biodiversity, providing a home for all manner of species. Nấm và vi khuẩn, đến động vật không xương sống như côn trùng, lưỡng cư, bò sát và thậm chí cả động vật có vú. From fungi and bacteria to invertebrates such as insects, amphibians, reptiles, and even mammals.